Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm đất sét Nhật nha. Hôm nay một tay mình cầm camera, còn một tay thì mình sẽ quay. Một tay mình sẽ làm. Đây là đất sét Nhật màu xanh, rất là mềm luôn. Một hồi mình sẽ chơi sau. Bây giờ chúng ta hãy cùng chuẩn bị nguyên liệu thôi. Nguyên liệu là đồ khuấy và một ít keo sữa mình đã cho vào rồi. Màu nha, màu cam, và đây, giấm gạo lên men. Đây cũng vậy luôn. Đây là bột chiên giòn nha các bạn có thể chọn bột mì dễ làm hơn. Kem đánh răng. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu bước vào làm thôi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu bước vào làm thôi nha. Mình đã cho nước rồi nha. Các bạn nếu như mà muốn cho nó đều hơn, các bạn sẽ dùng nước để làm. Nên mình cho khoảng 3 muỗng nước, mình cho 2 phần keo sữa và 3 phần nước nha các bạn. Tức là 2 muỗng keo sữa và 3 muỗng nước đó. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cho kem đánh răng. Để mình gỡ ra. Sau khi mình cho kem đánh răng rồi thì chúng ta sẽ mix nó lên một hồi cho nó đều nha. Để mình bấm dừng. Ở đoạn này mình đã cho giấm vào rồi nha các bạn. Tại vì một tay mình cầm camera, một tay mình thì tự làm, nên mình sẽ phải mất khá là nhiều thời gian. Mình đã khuấy đều nó lên được rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cho màu vào. Ok, mình đã cho màu cam được rồi. Màu cam này thì mình lấy của màu nước nha các bạn. Các bạn có thể sử dụng màu thực phẩm. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ cho bột vào. Ok các bạn, mình đã cho được bột vào rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục khuấy đều nó lên cho cái bột và cái phần hỗn hợp mà chúng ta đã pha nó đều lại nha. Nhớ là mình đã cho một muỗng giấm vào rồi. Các bạn lưu ý một muỗng thôi, nếu như cho nhiều thì cái bột của chúng ta sẽ không thành công đâu. Ok các bạn ơi, bây giờ mình đã làm xong cái đất sét Nhật màu cam rồi nè. Đất sét Nhật màu cam này thì nó khá là mềm đó các bạn. Chỉ với những nguyên liệu có sẵn ở nhà. Mình quên nói, nếu như bạn nào không có keo sữa thì hãy sử dụng hồ nha. Nếu như mà sử dụng hồ chúng ta không cần cho nước vào đâu. Rất là mềm luôn. Còn đây là Play-Doh nè. Mình làm đất sét Nhật, tuy nhiên thì nhìn nó rất là giống với đất sét Thái Lan đó các bạn. Đất sét màu cam. Mình không có khuôn để nặng nha. Đến nay thì mình đã biết được 3 cách làm đất nặng Play-Doh. Cách thứ nhất là cách mình làm từ dầu sa lông bát, bột, nước và keo trong. Cách thứ hai là cách này nè, cách kem đánh răng, giấm, keo sữa và màu, bột nữa. Cách thứ ba là cách này là cách rất là phổ biến luôn, là cách gì? Cách thứ ba, đúng rồi, cách thứ ba là cách mà nước, dầu ăn, muối và hồ. Không phải, dầu ăn, muối, nước ấm và màu bột nữa. Mình còn biết thêm một công thức của chị Gamer nữa. Nếu như bạn nào muốn biết thì vào đó xem nha, mình không muốn nhái chị giấy đâu. Wow, rất là mềm. Mình quên nói, nếu như bạn nào không có giấm thì các bạn hãy sử dụng chanh nha. Các bạn sẽ vắt chanh ra khoảng một miếng chanh thôi, rồi sau đó các bạn cho vào. Tại vì giấm nó có axit nên mình cho vào nó bảo quản lâu hơn. Mình chỉnh cái camera làm chút. Nhà mình mới mua cây quạt gió mới. Và cái này nó rất là cứng luôn. Các bạn sử dụng Play-Doh để có thể làm bánh cũng được nha. Play-Doh này cũng có thể khô đó. Nếu như mà các bạn nào muốn nặng hình
cho nó giống như là của chị Chamber, thì các bạn hãy nặn nó ra và phơi khô. Trước khi phơi khô các bạn phải phủ lên một lớp kem sữa nữa cho nó đừng có bị nứt nha. Video của mình tới đây là hết rồi. Nếu các bạn thích video của mình hãy cho một like, share video cho các bạn khác cùng xem, và đừng quên subscribe ở dưới nha. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn.